là giống ngô nếp này đã đến tuổi thu hoạch.
lấy đi cô. Cái này nó vừa tầm ăn ngon luôn. Vâng, ngô này ngô rất tiên. 15.000 ạ. Không có cân để cân nào, cân 3 quả 1 cân. 3 quả. Không có 6 quả. 6 quả là 20.000 đấy chứ. 15.000 một cân mà. Nhưng 1 cân 3 quả, chứ không là 20.000 à. Thì còn có 2 cân cơ mà. 6 quả cơ mà. 1 cân là 30.000. Đây, túi này luôn. Chỗ này có nhiều lắm ạ. À, vâng. Đây, có công quản có thể cho. Vâng, rồi nhé. 5 quả. 6 quả là 2 cân đi. Vâng, rồi nhé. 5 quả. Vâng, đây. Rồi, 6 quả được rồi. 5 quả thế này đấy. Mình chạy luôn. Sao lại 3 quả 1 cân? Chị sang cho chị cân nhá. Vâng. Cái này nó 3 quả hôm 1 cân. 5 quả thế này đấy. Mình chạy luôn. Ồ, thế thì để cắt thêm quả bé mình nhá. Chỉ là nói chuyện thôi, nói chuyện Dạ. hỏi han. Thêm quả bé này nhá. Vâng, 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 ok. Rồi chắc chắn là mình được. Vâng, cảm ơn bà nhé. Đấy, bao nhiêu quả đấy? Em cân cho chị nhé. Em cân thử với chị luôn. Cái quả nữa. Rồi, vâng, cảm ơn chị nhé. Để em đổ hết ra. Quả nào ngon. Đây, cô đi cô. Cô đi. Cô đi chị ơi. Cô đây ơi.
ăn được rồi bà. Đúng không? Mười lăm nghìn ạ. À, tí nữa từ từ đã đi lấy gà cho khách không tí. Bây giờ chỉ có một quả nữa thôi. Sao đấy một củ à? Có đèn. Có nhìn như này. Việc gì đến tay rửa xong xuôi thế là thôi lên mở vù vù chúng lên. Về là không báo trước à? Không, vẫn được. Đâu mà gì cả. Không biết đâu mà nó quay lên từ bên này nó khác từ kia bên này. Đưa người cháu cũng mới đi cho bố nó. Và bây giờ đi biển đi tận Nghệ An Hà Tĩnh về. Qua đây, qua hay là làm sao vào Bắc Hồ. Non quả nào cũng non thôi chị ạ. Mười lăm nghìn một cân ạ. Dạ. Đây để cân thử. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
là anh vừa đổ ra cái kia mới vừa đổ ra. Vâng. À không. Đâu nhỉ? Dưa này rồi. Toàn quả ngon luôn các bạn. Có đến tận vườn khoai trên đấy quả ngon như này. 2 cân à? 2 cân thì không. Ôi, đẹp. Ôi chị ơi. Ôi chị. 15.000 cân chị ạ. Đấy, chị mua đi. Vâng. Quả nào cũng ngon mà. Tại vì nhà có ấy, xong thì mang đi thì bán nó ra ấy. Còn nó ra đi không? Đây cân à? Gái rồi đúng không? Đây đấy quả này ngon này. Hai cân này chị ạ. 2 cân tròn à? Vâng. Không có quay, không bán đâu, có vậy. Về nhá. Về đấy ạ.
Ngay lúc bà chưa dậy ấy, thì cháu cũng sớm đã đi rồi. Ngô ngon lắm bà, cháu cũng lấy về một ít này bà. Vâng. Rất là ngọt lắm đấy bà. Vâng, Vâng. nó là ngọt ngọt lắm. Vâng. Ôi, may quá cháu về nhà trời lại mưa rồi. Vâng. Cái ngô này làm thế nào được hả bà? Làm bánh thôi. Làm bánh á? Ừ. À. Ôi, Đâu, ui, đâu. Cháu cũng chưa từng làm cái bánh ngô này lần nào đâu bà. Bà biết làm cái bánh ngô này không? Mà người xưa làm cũng phải làm. À, ngày xưa bà đã làm gì ấy bà? Để mà ăn người xưa làm ăn đấy. À, cái này mình có cái xay kia cơ bà. Nếu như là mình cho ra mình xay, Vâng. giã thì nó sẽ vất hơn là xay đấy bà. Ngô này hôm nay có đi chợ, ai cũng thích bà. Vâng, người ta mua nhiều lắm. Cái ngô này luộc hay là làm được rất là nhiều món nhỉ bà nhỉ? Vâng. Xong mình gói vào lá chuối hả bà? Vâng. Với lá lon giòn thôi. Nhưng mình không có lá rong thì mình gói lá chuối vẫn được mà nhỉ? Ừ. Mưa quá bà nhỉ? Thời tiết này đúng là nắng mưa thất thường thật. Thử đây bà. Có một lấy cuốn để xoay. Bà xê cái đấy đi xong. Xay ở đây. Đấy. Xong rồi các bạn. Cái gì kê cũng đời này cao cao thì nó là rồi. À, không sao đâu bạn. Được.
cái đôi cộng Không, cái này cũng chắc được ạ, không tiện. Hơi lâu chút đấy bạn. Tí được đấy bạn. Cúc này ra sẽ hot. Từ từ bà ơi. Đây, cho hot thôi. Nhịn hết bà nhỉ. Rồi hết ạ. Còn ít thôi. Sẽ mang về đi rửa nhé. Nếu tầm đẹp bà nhỉ. Bà nhỉ. Cái này mình cũng không cần phải mịn lắm đâu mà bà. Mình sẽ cho bột nhỉ một lúc một lát vào thì mình sẽ làm nhân. Bảo cái làm rồi có cái nào nhé. nó khô làm khó lắm. Vâng. Ok, bà cứ chỉ có cẩn thận lại tí là xong rồi. Đeo cái găng tay cho vào nó khó nặn một chút bạn. Xong rồi bạn. Mình gói thôi.
Đấy, thấy bà. Nó đẹp thế. Chắc là sẽ rất là ngon đấy, bánh này bạn nhỉ. Giống như thơm ngô của ngô rồi. Các bạn ngô này nó ấy, nó mềm, nó dẻo bạn nhỉ. Dẻo mà ngon mà. Sao hết rồi, khoảng tí nữa không bạn nhỉ. Rồi, hai người bạn hết bột rồi. Thì mình đi mang đi hấp rồi bà nhỉ. Đi. Ngâm nước rồi đấy bà nhỉ. Cái thời tiết mùa này nắng mưa thất thường quá. Lúc thì nắng này gió to mà lúc thì mưa lại mưa quá nhiều bà nhỉ. Bây giờ cháu vẫn còn sớm mà. Chắc cháu phải tranh thủ đi ra cái ruộng mới ở ngoài kia cháu lấy nốt cái chỗ bí về bà. Không thì mưa như này nó sẽ thối mất. Thì bà ở nhà bà trong nồi bánh nhé bà nhé. Vâng, cháu đi một lúc rồi cháu về. Vâng. Vâng, vâng.
Các bạn ở nhà nhé. Đi tranh thủ một lúc thôi. Vâng. Vâng. Vâng, ở nhà nhé. Vâng. Vâng. Có cái gì rồi nhé. Vâng.
ơi. Có gì ạ? Cháu rồi đấy. Vâng. Bánh nó chín rồi bà? Chín rồi. Đã có 5 đây cả. Ngô chiên nữa cơ à? Vâng. Thơm thế? Cháu thì để đi. Vâng. Vâng, bà đợi cháu chút, cháu đi xếp bí vào kia rồi cháu... Vâng. Dạ. Miu. Cơm đi Miu. Gấu. Đây gấu đây. Đây Miu bên này, Miu. Từ nó dương gấu. Được nhá. Đây, gấu đây. Bà làm cái món người chia này thơm thế. Bánh á, đây cháu có bánh cho bà nhé. Bánh ngô thơm lắm bà. Ngon này bà nhỉ. Cho dính chút vậy. Đây đi bà. Cháu không ăn đi. Vâng. Ăn đi bà. Bánh ngọt thơm nhỉ. Đấy, bà cho rót cho. Đấy, bán bánh đi bà. Vâng. Cháu không ăn đi. Vâng. Ăn bà nhé. Vâng. Ngon bà nhỉ. Ngô này cũng là làm được rất là nhiều món ăn bà nhỉ. Vâng. Mà lại ngô nếp này ấy, ăn lại là làm bánh này, ăn nó béo nó ngậy bà nhỉ. Vâng. Cháu tranh thủ đi hái bí này bà, với cháu dọn hết cái khu vườn này, khu vực trồng bí rồi bà. Vâng. Lại còn một ít bí nữa, lúc ăn xong thì chiều tranh thủ vào cho lấy nốt bà. Vâng. Ăn nhiều nhá. À vâng. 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 Lúc ăn xong thì cháu sẽ vào trong đấy cho lấy nốt về bà. Vâng. Ít không chiên nữa. Thử xem. Nhìn là thấy ngon rồi bà nhỉ. Vâng.
Bà Thiên mua ngon lắm bà. Vâng. Ngon ngon. Vâng. Hay bà cầm thêm một lượng nước bột bên ngoài nữa không bà? Vâng. Bột. Ăn ngon thế. Bán nhiều nhá.